Chào các bạn, hôm nay Thiên Định Tech có thể gọi là Thiên Định Smart Home giới thiệu với các bạn một cái bộ xử lý trung tâm nhà thông minh của hãng Atom Hà Lan với cái thương hiệu là Homey. Thì với cái bộ xử lý trung tâm này thì mình có thể nói là toàn bộ ngôi nhà nằm trong tay của bạn, bởi vì Homey kết nối với tất cả các thiết bị trong nhà của bạn, kể cả các thương hiệu và công nghệ nổi tiếng khác nhau, giúp kiểm soát ngôi nhà thông qua những ứng dụng và giọng nói. Homey cho phép các thiết bị trong nhà nói chuyện và làm việc với nhau để đáp ứng chính xác mong muốn của chủ nhà. Với cái trung tâm nhà thông minh Homey thì chuẩn kết nối của nó là: thứ nhất là Z-Way 868, Zigbee 2.4, Wi-Fi 2.4, tần số quét RF rộng từ 868 MHz và 433 MHz, NFC 13.56 MHz và sóng hồng ngoại 430 MHz.